Dương Bình xin kính chào tất cả bà con cô bác và anh chị kính mến. Để tiếp theo chương trình hôm nay, Dương Bình xin được gửi đến với bài tăng cổ cũng rất quen thuộc, bài hát đừng mang tên Thành Phố Buồn. Thành phố nào nhớ không em, nơi chúng mình tìm phúc êm đềm. Thành phố nào vừa đi đã mỏi, đường quanh có quyền gióng thông già. Chiều đang tay nghe nắng trăng hòa, nắn hôn nhẹ làm hồng môi em. Mắt em buồn trong sương chiều, anh thấy đẹp hơn. Một sáng nào nhớ không em, ngày chủ nhật ngày của riêng mình. Thành phố buồn nằm nghe khói tỏ, người lữ thưa chìm dưới sương mù. Quỳ bên nhau trong góc giao đường, tiếng kinh cầu đẹp mộng yêu đương. Chúa thương tình sẽ cho mình mãi mãi gần nhau. Thành phố buồn mù sương chìm khuất đường quanh có thông già sơn sắc lá gió lạnh miền xa về quê tóc em sâu. Giọng lại từ xa em ngước mặt giật lung linh màu sương khói tựa đổ vào nhau em thẻ nói sợ thành mình rồi như sương khói dần tan đường cũ tìm lại màu qua nắng ngày xưa con đường.
ngày xưa thông già đeo trong gió, giờ không em dõi đã cũng u buồn. Tóc cài quá cười thời qua nắng, em bước theo chồng giữa khói sương, em chìm trong khói bao dù quy cô buồn chìm. Dạ, chân mình cảm ơn rất nhiều.